mình sẽ qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai để sang Trung Quốc chơi. Bên kia chiếc cầu là huyện Hà Khẩu, nằm ở phía nam của châu tự trị dân tộc Cáp Ni Di Hồng Hà thuộc tỉnh Vân Nam Trung Quốc. Hồng Hà có diện tích khoảng 33.000 km² và có dân số là khoảng 125.000 người. Chỉ là một châu tự trị nhưng có diện tích và dân số bằng 1/10 đất nước Việt Nam. Ngôi nhà có mái màu đỏ đối diện Sapali Hotel kia chính là cửa khẩu biên giới phía Việt Nam. Sau khi làm thủ tục xuất cảnh đi qua biên giới kia thì sẽ đến với cửa khẩu biên giới Trung Quốc. Khi sang đến cửa khẩu bên kia Trung Quốc, mình thấy có một vài chiến sĩ công an thì di chuyển bằng xe tự động cân bằng. Khu trung tâm của thị trấn Hà Khẩu nằm ngay sát biên giới Việt Nam. Nơi đây thì có phố đi bộ Hà Khẩu và quảng trường hành chính Bắc Sơn và công viên ánh sáng Sơn Lính. Cái chung cư màu vàng mọc san sát nhau này thì khá là đông người Việt. Ước tính thì có khoảng 40% người Việt sống tại khu chung cư này. Do vậy mà các dịch vụ ăn theo ở bên dưới tòa chung cư thì chuyên bán đồ Việt. Giá nhà chung cư ở đây thì dao động khoảng 2 tỷ một căn. Hà Khẩu tuy chỉ là một thị trấn nhỏ nhưng mật độ chung cư ở đây xây khá là dày đặc. Đối diện với bên kia sông chính là Việt Nam, có nhiều vùng đất rất là thưa dân còn chưa có nhà. Đi xa khỏi trung tâm Hà Khẩu thì sẽ đến một cửa khẩu khác, nơi chỉ chuyên phục vụ hàng hóa qua lại giữa hai nước. Chung cư ở đây phần lớn là do nhà nước xây dựng và bán lại cho người dân trong khoảng thời gian 70 năm. Không giống như Việt Nam, đa phần thì là do tư nhân đấu thầu. Nhà đất thương mại dịch vụ thì có thời hạn từ 40 đến 50 năm. Sau khi thời hạn này kết thúc, người dân có quyền xin gia hạn sử dụng đất. Mức phí gia hạn thì tùy từng thời điểm và tùy từng tỉnh thành. Có những địa phương thì được tự động gia hạn không mất phí. Nếu chung cư vẫn đảm bảo chất lượng an toàn thì cư dân có thể tiếp tục sinh sống bình thường. Trong trường hợp tòa nhà cần phá rỡ để quy hoạch lại, nhà nước sẽ có các phương án bồi thường giá trị còn lại cho người dân hoặc tái định cư cho người dân ở một nơi khác. Cái này thì có vẻ cũng giống với Việt Nam. Mình thuê một chiếc xe máy điện với giá 200.000 chạy trong một ngày. Chợ dân sinh Trung Quốc cũng giống Việt Nam. Mà cái đường nó rộng quá, nó không ngồi như Việt Nam, nó ngồi cả một cái đoạn chợ luôn. Đi văng văng thế này xong phải đi vào ăn toàn ăn. Chị ấy chắc hay sao? Chị hay sang á. Chị còn bán buôn hàng ấy. Lấy hàng về bán. Phía bên kia chỗ Royal Hotel chính là phía Lào Cai Việt Nam. Ở đây biển thông báo thì còn có cả tiếng Trung và tiếng Việt nữa. Xe điện của mình màu hồng kìa. Đây là ga tàu Hà Khẩu cũ, rất gần cửa khẩu biên giới. Dù không còn là ga chính cho các tuyến tàu cao tốc xuyên tỉnh, ga này vẫn hoạt động và là địa điểm sống ảo. Lượn một vòng vất vả rồi, ăn chút gì thôi. Cái thịt rán ở đây nó hơi cay, kiểu là vị cay tê ấy. Mà nói chung món nào cũng khá nhiều dầu mỡ. Cái món trứng này bên trong bọc thịt cũng khá là hay. Ăn trưa xong rồi thì cùng mình đi uống quán trà sữa Luckin Coffee nhé. Menu của quán có tận 3 thứ tiếng liền. Chị uống cà phê hay là uống cà phê này? Chị nghĩ là chuẩn miếu nải nè. Cái này là chị uống sữa bò thôi à? Thôi chị chuẩn miếu nải. Chị có cân nhắc luôn không? Có. Bao nhiêu phần trăm đường? 30? Hoặc 50 luôn được. Chứ miếu nải rau xanh cứ đủ sữa hả? Chứ rau xanh sữa. Người chủ yếu là mua mang đi. Của hàng chả quá nhé. Bạn cái này luôn. Đổi cái này đi. Không vậy. Bây giờ ở Trung Quốc thì có thể thanh toán bằng Zalo Pay của Việt Nam rồi. Một cốc nước ở đây khoảng 70.000 thì cũng tương tự với giá của quán cà phê nhượng quyền ở Việt Nam. Mình vào thử cái quán đồng giá 11.000 này coi sao. 3 đồng là 11.000 á. Chứ cái nào? Em mua 2 cái luôn. Còn có Momo cái này một cái mua là tầm 10.000.
Mua được một đống. Chìa khóa đâu rồi? Thị trấn Hà Khẩu thì có 2 công viên, một là công viên Hoa Du Đông nằm ở vùng ngoại ô cách trung tâm thị trấn Hà Khẩu 27 km về phía bắc. Đây là một khu rừng nguyên sinh và danh lam thắng cảnh, hang động tự nhiên và có diện tích lớn hơn 1.500 ha. Còn một công viên khác là công viên Ánh Sáng Xuân Lính nằm ngay trong khu đô thị Hà Khẩu, cách cửa khẩu khoảng 7 km. Đây là công viên đô thị mang vẻ đẹp thanh bình với cây cầu gỗ, hồ nước trong vắt, kiến trúc lầu các mang hơi hướng cổ phong và ở đây còn có thể cho cá ăn. Càng leo lên cao theo sườn núi thì sẽ thấy phong cảnh càng đẹp hơn và còn bắt gặp nhiều người dân ở đây đi bộ tập thể dục. Ở vọng gác nghỉ lưng chừng này sẽ nhìn ra cổng vào, đối diện là một khu chung cư, chỗ mà có cái hòn đá tên của công viên đấy. Đỉnh cao nhất của công viên Ánh Sáng ở Hà Khẩu chính là cụm 3 tòa lầu cổ kính nằm trên đỉnh ngọn đồi. Còn vào buổi tối sau 18 giờ, công viên tổ chức các màn trình diễn ánh sáng với nhiều chủ đề khác nhau, từ thiên nhiên, văn hóa đến những câu chuyện thần thoại. Các công trình kiến trúc trong công viên được trang trí bằng hàng triệu bóng đèn LED, tạo nên một không gian huyền ảo và lộng lẫy. Đây là chỗ chuyên đóng hàng mang về Việt Nam, có các cô chú mang vali màu đen to, kéo hàng là đang kéo về Việt Nam đó. Cam đen